Khi cất cánh hay hạ cánh tại một vùng đất mới, tại một sân bay mới, tại một đất nước mới, đều cho chúng ta một cảm giác thật tuyệt vời. Vì đó là sự mới lạ, sự khám phá, sự trải nghiệm. Mỗi lần bay lên không trung, chúng ta cảm giác như được tự do, cảm giác như hòa mình với thiên nhiên, cảm giác như mình được sống với những đam mê, giấc mơ của mình. Cảm giác nhìn mọi vật thật nhỏ bé, nhìn một vùng đất mới thật nhỏ bé, nhìn những con đường, những xe cộ, những con người qua lại. Chúng ta thấy tất cả thu vào trong tầm mắt. Khi được bay lên không trung, chúng ta cảm ơn sự văn minh, cảm ơn nhân loại, cảm ơn tiến trình phát triển của lịch sử. Khi hạ cánh xuống một vùng đất mới, chúng ta cảm thấy sự an toàn. Chúng ta biết ơn sự may mắn vì chúng ta đã được bay nhảy và được an toàn. Thực sự cuộc sống thật tươi đẹp khi chúng ta được bay trên không và hạ cánh an toàn xuống một vùng đất mới. Sân bay quốc tế Gimhae tại thành phố Busan. Trước đây là sân bay quốc tế Gimhae, là sân bay tại thành phía tây của Busan ở Hàn Quốc. Sân bay này mở cửa năm 1976. Một nhà ga quốc tế mới đã được hoàn thành tháng 10 năm 2007. Đây là một sân bay rất hiện đại. Các hãng hàng không và tuyến bay, các tuyến quốc tế như Air Busan, Air China, Air Asian Airlines, Cebu Pacific, China Eastern Airlines, China Eastern, Southern Airlines, Dragon Air, Japan Air, Jin Air, Korea Air, Mandarin Airlines, Philippines Airlines, Shandong Airlines, Shanghai Airlines, Qatar Airlines, Thái Airways, Vietnam Airlines, Viva Macau. Nội địa có các tuyến như Air Busan, Asiana Airlines, Jeju Air, Jin Air, Korean Air, vân vân.